Biển cả mênh mông, đại dương bao la, trên mặt biển nổi lên những đợt sóng lớn, khó mà thấy được bầu trời. Lúc này, một chiến hạm hải quân đang cơi sóng lướt gió, với tốc độ nhanh nhất tiến về phía Linh Xà đảo. Nhanh hơn nữa đi, nhanh hơn nữa đi. Đại tiểu thư, hiện tại sóng to gió lớn quá, đây đã là tốc độ an toàn tối đa của Xích Vân Hào rồi ạ, không thể nhanh hơn được nữa. Lúc này, Mộ Dung Hân vẻ mặt lo lắng, trong đôi mắt hiện lên những tia máu xót xa. Kể từ giây phút biết tin Tuyệt Đỉnh mất tích, rơi xuống vách đá, cô đã bất chấp tất cả lao về phía Linh Xà đảo. Mộ Dung Dương đứng bên cạnh em gái, cũng vô cùng căng thẳng và lo lắng. Em gái, em đừng quá lo lắng. Tuyệt Đỉnh người tốt tự có trời giúp, sẽ không sao đâu. Nhưng lỡ như... Sẽ không có lỡ như gì hết. Anh ấy nhất định sẽ không sao. Anh ấy đã hứa với em rồi, sau khi kết thúc kỳ khảo hạch sẽ dẫn em đi trung tâm trò chơi, dẫn em đi chợ đêm. Lúc này, Mộ Dung Hân cúi gằm mặt, khóc càng lớn hơn. Mộ Dung Dương nhận ra mình đã lỡ lời, đành phải im lặng. Lúc này, hắn không chỉ lo lắng cho bạn mình, mà còn xót xa cho em gái mình. Thiếu gia, tiểu thư, chúng ta đến nơi rồi ạ, phía trước chính là Linh Xà đảo. Chú ý, sương mù bao phủ đỉnh núi. Khu vực vách đá và xung quanh đã được giăng dây cảnh báo màu vàng. Lúc này, thời gian kể từ khi Tuyệt Đỉnh mất tích đã vượt quá 5 tiếng đồng hồ. 5 tiếng rồi, chắc người cũng không còn nữa rồi. Nghe nói bên dưới cấm địa này là vô số hải hồn thú với oán niệm sâu nặng. Linh hồn của Tuyệt Đỉnh chắc đã bị những hải hồn thú đó xé nát rồi ấy chứ. Với tình hình này, dù có vớt lên được, cũng chỉ là vớt được một cái xác mà thôi. Lúc này, công tác cứu hộ trên vách đá vẫn chưa được triển khai. Ai nấy đều không tin Tuyệt Đỉnh còn sống. Tránh ra, để chúng tôi vào. Đây là hiện trường vụ án, người không phận sự miễn vào. Là trời rồi, các người mở to mắt ra xem ta là ai. Mộ Dung thiếu gia, còn có Mộ Dung tiểu thư, vừa rồi là chó có mắt như mù, xin mời thiếu gia, tiểu thư. Lúc này, Mộ Dung Dương và Mộ Dung Hân vội vàng vượt qua hàng rào cảnh giới, đi đến mép vách đá. Tiểu thư, đây chính là nơi Tuyệt Đỉnh rơi xuống vách đá. Vết máu trên đất kia, cơ bản có thể xác định là do Tuyệt Đỉnh để lại. Nghe thấy những lời này, trái tim Mộ Dung Hân như bị ai đó bóp nghẹt. Lúc này, cơn mưa lớn vô tình đi những giọt máu trên mặt đất. Trong đêm tối mờ mịt, ma khí còn sót lại vẫn chưa tan biến hoàn toàn, vẫn tiếp tục lan tỏa trong không khí ẩm ướt. Nhìn xuống từ mép vách đá, có thể thấy rằng 5 tiếng trước, Tuyệt Đỉnh đã trải qua một trận chiến sinh tử ở đây, không biết đã đổ bao nhiêu máu. Mộ Dung Dương thân là anh trai của Mộ Dung Hân, lúc này hoàn toàn không biết phải an ủi em gái mình như thế nào. Sự thật đã bày ra trước mắt, Tuyệt Đỉnh trọng thương rơi xuống vách đá, chìm vào cấm địa của hải linh tộc, đối mặt với vô vàn hải hồn thú đang sâu xé linh hồn, sinh tử khó lường. À phải rồi, đội trưởng Trần, cha tôi đâu rồi? Thiếu gia, tướng quân đã đích thân xuống vách đá, tìm kiếm tung tích của Tuyệt Đỉnh, đã đi được một lúc lâu rồi, hiện tại vẫn chưa trở lại. Em gái, em nghe thấy chưa? Lão cha đích thân đi cứu Tuyệt Đỉnh rồi đấy. Em yên tâm đi, lão cha nhất định sẽ mang một Tuyệt Đỉnh khỏe mạnh, nguyên vẹn trở về trước mặt em. Lúc này, Mộ Dung Hân đứng dưới mưa lớn, mặc cho những giọt mưa lạnh lẽo tắp vào khuôn mặt xinh đẹp như hoa như ngọc của mình. Gió lớn thổi qua, thân hình vốn đã đơn bạc lại càng thêm gầy yếu. Bỗng nhiên, ánh mắt Mộ Dung Hân trở nên sắc bén, dồn hết sức lực vào lòng bàn tay, muốn triệu hồi ngọc thú ra, triệu hồi cổ dực biên bức thú. Em gái, em định làm gì vậy? Đừng cản em phải đi tìm anh ấy. Em đừng làm loạn, bên dưới vách đá là cấm địa của hải linh tộc, sẽ chớp người đấy. Chính vì sẽ chớp người, nên em mới phải đi tìm anh ấy. Bình thường, Mộ Dung Hân là một thiếu nữ vô cùng ổn định về mặt cảm xúc. Cô ấy mắc chứng tự kỷ nhẹ. Trên thế giới này, mọi chuyện sinh ly từ biệt đều không có ý nghĩa gì với cô. Nhưng trong trái tim của thiếu nữ này, chỉ có một người mà cô ấy để tâm đến, chính là Tuyệt Đỉnh. Khi biết Tuyệt Đỉnh đang ở trong tình cảnh sinh tử khó lường, Mộ Dung Hân không thể giữ được bình tĩnh nữa. Cô ấy gần như phát điên, nước mắt hòa lẫn với nước mưa, ướt đẫm cả khuôn mặt. Mộ Dung Dương còn muốn nói gì đó, nhưng nhìn thấy vẻ mặt đau khổ tột cùng của em gái, hắn không đành lòng, muốn nói rồi lại thôi. Nhìn vào trạng thái hiện tại của Mộ Dung Hân, nếu như thật sự xác nhận Tuyệt Đỉnh đã chết, em rằng cô ấy sẽ chọn cùng Tuyệt Đỉnh chết chung. Em gái, nghe anh, chúng ta đợi thêm chút nữa thôi. Chúng ta nên tin tưởng cha, cũng nên tin tưởng Tuyệt Đỉnh. Cái tên đó, chẳng phải lần nào gặp nguy hiểm cũng đều hóa giải được hay sao? Trận chiến ở Hoàng Nham Thành, Mộ Dung Hân cũng đã từng trải qua sự dày vò của việc chờ đợi như thế này rồi. Lần này, Tuyệt Đỉnh rơi xuống vách đá, khiến cho vết thương lòng vừa mới lành ra của Mộ Dung Hân lại một lần nữa bị xé toạc ra. Thiếu gia, có phát hiện mới. Đây là chiếc điện thoại mà chúng tôi tìm thấy trong bụi rậm ở rừng cây. Đây là điện thoại của Tuyệt Đỉnh. Lúc này, Mộ Dung Dương nhận lấy chiếc điện thoại. Màn hình điện thoại bị vỡ nát, vỏ ngoài dính đầy máu, có vẻ không phải là tin tốt lành gì. Mộ Dung Dương thở dài một hơi, trao chiếc điện thoại cho em gái. Mộ Dung Hân cầm chiếc điện thoại của Tuyệt Đỉnh, các đầu ngón tay không ngừng run rẩy. Lúc này, các ngón tay vô tình chạm vào màn hình đã vỡ. Kích hoạt ảnh nền, hiện lên hình ảnh Mộ Dung Hân. Trái tim cô lỡ đi một nhịp, tuyến lệ như vỡ đê, không thể nào khống chế được dòng lệ tuôn trào. Chỉ thấy ảnh nền điện thoại của Tuyệt Đỉnh là một chiếc khăn quàng cổ của phụ nữ, chính là chiếc khăn quàng cổ mà Mộ Dung Hân đã tặng cho anh. Mộ Dung Hân nhận ra rằng trong điện thoại của Tuyệt Đỉnh không hề có ảnh chụp chung của hai người, và chiếc khăn quàng cổ này là thứ duy nhất liên quan đến cô.
Trong album ảnh của Tuyệt Đỉnh cũng chỉ có là hình ảnh của Mộ Dung Hân. Anh, em không đợi được nữa. Em phải đi tìm anh ấy.